Xin chào các bạn, tôi đã quay trở lại rồi đây. Trước khi bắt đầu video, hãy cùng tôi quay về thời cổ đại, khoảng thời gian mà lúc đó mọi người đều cho rằng biển cả không phải là một con đường. Vậy lý do gì mà họ có suy nghĩ vậy? Tất nhiên, đó không phải một lý do mơ hồ. Sở dĩ vì có lý vậy, đó là vì kỹ thuật đóng tàu thuở sơ khai còn hạn chế. Người cổ đại chỉ dừng ở việc đánh bắt cá gần bờ. Họ không dám tiến ra xa hơn do biển cả trong mắt họ là một khoảng không hư vô, ngăn cách mọi thế giới. Đại dương được miêu tả như những vực thẳm đáng sợ không thể kiểm soát. Hãy tưởng tượng bạn đang trên một con tàu phải lênh đênh giữa bốn bề sóng nước. Nơi đại dương là một thực thể đầy nộ khí, tấn công bạn với những cơn bão bất ngờ có thể xé toạc thân tàu. Những ngày lênh đênh không lương thực giữa mặt nước mênh mông, những căn bệnh lạ phát sinh trong không gian chật hẹp và ẩm thấp. Không có bản đồ chính xác, không có la bàn, không hiểu quy luật gió và dòng chảy. Đó là những cái chết luôn rình rập sau mỗi chuyến ra khơi. Nỗi sợ hãi này xuất phát từ một truyền thuyết mang tên Đại Hồng Thủy, có nguồn gốc từ người Lưỡng Hà. Câu chuyện kể về một trận lụt vùi dập thế giới. Chỉ một người tên Utnapishtim được các vị thần cảnh báo và xây một chiếc tàu để sống sót. Trong Kinh Thánh cũng có một câu chuyện tương tự, mô tả một cơn mưa kéo dài tận 40 ngày, nhấn chìm mọi ngóc ngách trên trái đất. Chỉ một người tên Noah cùng gia đình ông ấy sống sót trên một con tàu mà Đức Ơn Trên đã khuyên đóng từ trước. Những con tàu này sau đó phải trôi nổi dài ngày, gặp muôn vàn khó khăn cùng cực mới tìm được vùng đất an toàn, sau đó là tái lập lại nhân loại. Có thể thấy, biển cả trong trí tưởng tượng của người cổ đại được xem là lãnh địa của sự cuồng nộ và luôn tàn nhẫn với con người. Nếu không có sự cứu rỗi của các vị thần khác, có lẽ con người đã tuyệt diệt. Nhìn qua một số văn hóa cổ đại khác, ví dụ như ở Hy Lạp, đại dương trong tưởng tượng của họ là lãnh địa của thần Poseidon, vị thần mang cây đinh ba có thể làm xung chuyển mặt đất và khuấy động biển khơi. Poseidon vốn không được mô tả là một thần bảo hộ cho người đi biển, mà là hiện thân của những cơn thịnh nộ khó lường. Trong Odyssey, chỉ vì bị xúc phạm, ông đã trừng phạt Odysseus bằng những cơn bão liên tiếp, khiến hành trình trở về kéo dài suốt 10 năm. Thần Poseidon còn có hai con quái vật khác, tên là Scylla và Charybdis, hai mối họa đối nghịch nhưng không thể tránh. Scylla là quái vật nhiều đầu, ẩn trong vách đá, chuyên vồ lấy thủy thủ đi ngang. Charybdis là xoáy nước khổng lồ, có thể nuốt trọn cả con tàu. Câu thành ngữ giữa Scylla và Charybdis, tức chọn cả hai đều khó, ra đời từ đó, phản ánh cảm giác tuyệt vọng của người đi biển cổ đại. Dù đi tiếp hay quay đầu đều đồng nghĩa với hiểm nguy. Còn ở Lưỡng Hà thì ta có nữ thần Tiamat, nữ thần nguyên thủy đại diện cho nước biển mặn và sự hỗn mang. Tiamat không chỉ là biển mà còn gieo rắc hỗn mang, phá vỡ trật tự của nhân loại, phải bị tiêu diệt. Và bà ta đã bị giết bởi một vị thần tên Marduk. Ông ta lấy cơ thể của bà ấy tạo ra trời và đất, nên sự hỗn mang mới kết thúc và thế giới được hình thành. Quan điểm này cũng cho chúng ta thấy biển trong mắt người cổ đại là phần còn sót lại của hỗn mang vũ trụ. Ngay cả ở châu Á, biển cũng không phải biểu tượng hiền hòa. Trong thần thoại Trung Hoa, Long Vương cai quản biển cả và thời tiết. Long Vương có thể ban mưa nhưng cũng có thể gây hạn hán, bão lũ nếu con người thất lễ. Biển vì thế gắn với quyền lực siêu nhiên cần được xoa dịu bằng nghi lễ chứ không phải chinh phục. Vì thế, trong thời gian rất dài, biển cả đóng vai trò như một bức tường tự nhiên ngăn cách các cộng đồng loài người. Những xã hội sơ khai khi ấy lựa chọn quay lưng lại với đại dương, bám chặt lấy đất liền, nơi họ có thể trồng trọt, chăn nuôi và tự bảo vệ mình trước thiên tai. Thế nhưng, ngay trong nỗi sợ hãi ấy, giao thương trên biển vẫn từng bước hình thành và mở rộng. Các xã hội nông nghiệp cổ đại như Lưỡng Hà hay Ai Cập sớm nhận ra rằng dù sở hữu đất đai màu mỡ và sản lượng lương thực dồi dào, họ vẫn thiếu những tài nguyên chiến lược thiết yếu, đặc biệt là đồng và thiếc. Chính nhu cầu đó đã buộc họ phải vươn ra ngoài không gian quen thuộc, tìm đến những vùng đất xa xôi hơn. So với các hành trình đường bộ dài dằng dặc qua sa mạc khắc nghiệt và núi non hiểm trở, con đường biển dù đầy rủi ro, họ vẫn lựa chọn vì tính hiệu quả và khả thi hơn. Tại sao họ lại chọn đường biển? Ưu thế then chốt của đường biển nằm ở chi phí vận chuyển. Một con tàu có thể chở khối lượng hàng hóa lớn hơn gấp nhiều lần so với cả một đoàn lạc đà, trong khi chi phí tính trên mỗi đơn vị quãng đường lại thấp hơn đáng kể so với vận tải đường bộ. Chính lợi thế này mà ngay từ thiên niên kỷ thứ 3 trước công nguyên, các tuyến đường thương mại ven biển sơ khai đã xuất hiện và phát triển ở Đông Địa Trung Hải, Biển Đỏ và Vịnh Ba Tư. Tàu bè khi ấy còn thô sơ, được ghép bằng gỗ, lau sậy hay da thú, chỉ có thể đi các chuyến tàu ngắn, chủ yếu bám sát bờ, dừng lại liên tục để tránh rủi ro. Nhờ chuyến đi như vậy đã giúp các thủy thủ tích lũy thêm nhiều kinh nghiệm hàng hải, mở rộng hiểu biết về gió. Bước ngoặt lớn nhất trong giao thương trên biển cổ đại đến từ việc con người đã biết cách khai thác quy luật của gió. Tại Ấn Độ Dương, các thủy thủ cổ đại, nhất là người Hy Lạp, Ả Rập và Ấn Độ, dần nhận ra rằng gió không thổi ngẫu nhiên. Gió Tây Nam đưa tàu từ Biển Đỏ và Đông Phi sang Ấn Độ vào mùa hè,
trong khi gió đông bắc đưa họ quay về vào mùa đông. Nhờ quy luật này, những chuyến vượt đại dương không còn là canh bạc mù quáng mà trở thành hành trình có thể tính toán. Sự hiểu biết về gió đã giúp các tàu thuyền rút ngắn thời gian di chuyển từ hàng tháng, thậm chí hàng năm xuống chỉ vài tuần. Sự phát triển trong lý thuyết hàng hải cũng giúp kỹ thuật đóng tàu phát triển theo đó. Các cảng biển lớn cũng theo đó mọc lên rải rác từ Đông Phi, bán đảo Ả Rập, bờ biển Ấn Độ cho tới Đông Nam Á. Những cảng này hoạt động như các mắt xích trung gian, nơi hàng hóa được trao đổi sang tay và tiếp tục hành trình của mình. Tơ lụa từ Đông Á, gia vị từ quần đảo Đông Nam Á, ngà voi từ châu Phi, vàng bạc từ Địa Trung Hải, tất cả tấp nập theo những con tàu buồm đi tới các cảng biển này. Vì vậy, giao thương trên biển cổ đại cũng phải phụ thuộc vào sự ổn định chính trị và an ninh trên các tuyến đường biển. Khi các đế chế lớn có đủ quyền lực để kiểm soát bờ biển, hải cảng và tuyến biển chiến lược, thương mại phát triển mạnh mẽ. Ngược lại, khi trật tự sụp đổ, cướp biển, chiến tranh và thuế khóa tùy tiện có thể bóp nghẹt các tuyến hải hành chỉ trong thời gian ngắn. Một ví dụ tiêu biểu là đế quốc La Mã. Khi La Mã củng cố quyền kiểm soát toàn bộ bờ biển Địa Trung Hải, vùng biển này trở thành Mare Nostrum, tức là biển của chúng ta, một không gian thương mại liên thông và tương đối an toàn cho tàu bè buôn bán giữa châu Âu, Bắc Phi và Tây Á. Việc kiểm soát vùng biển bởi La Mã giúp giảm thiểu rủi ro cướp biển và tạo điều kiện cho thương nhân vận chuyển lương thực, hàng xa xỉ và nguyên liệu khắp đế quốc. Ngược lại, khi quyền lực trung ương suy yếu hoặc khi các nhóm ngoài vòng kiểm soát trỗi dậy, cướp biển trở thành mối đe dọa lớn đối với thương mại biển. Ở phía đông Địa Trung Hải, các nhóm cướp biển hoành hành trong nhiều thập kỷ, đánh chặn tàu buôn và khiến việc vận chuyển hàng hóa trở nên nguy hiểm và tốn kém. Đó là lý do La Mã phải ban hành luật Gabinian vào năm 67 trước công nguyên, giao quyền lực tuyệt đối cho tướng Pompey nhằm truy quét nạn cướp biển ở Địa Trung Hải. Chiến dịch này diễn ra trong khoảng 40 ngày, đã phần lớn xóa bỏ mối họa cướp biển trên biển Địa Trung Hải, tái lập an ninh cho các tuyến thương mại rộng lớn. Về các thương nhân đi biển thời cổ đại, đừng xem thường họ. Họ là những con người vững vàng, luôn phải đối mặt mọi khó khăn, phải ngủ trên hàng hóa của mình để bảo vệ, còn phải đối mặt với bão tố, bệnh dịch và sự phản bội. Nhưng ngoài những vấn đề đó, những thương nhân này chính là cầu nối vô hình giữa các nền văn minh trên thế giới. Trong nhiều thế kỷ, họ đem theo các giáo sĩ, người tri thức tới mọi nơi để truyền bá chữ viết, toán học, tôn giáo, kỹ thuật đóng tàu và kiến thức địa lý, khiến việc giao thương trên biển khi đó không những chỉ tạo ra của cải mà còn thúc đẩy sự hội nhập văn minh ở quy mô chưa từng có. Ta có ví dụ như tại vùng Đông Ấn, những thương nhân cổ gọi là Sadabas từ khu vực Kalinga, nay thuộc Odisha, Ấn Độ, đã vượt đại dương đến Đông Nam Á không chỉ để buôn bán hàng hóa mà còn mang theo chữ viết Ấn Độ, sử thi Ramayana và Mahabharata cùng với tín ngưỡng Hindu và Phật giáo, để lại dấu ấn sâu rộng ở nhiều vùng như Khmer, Thái, Cham và Bali. Tương tự vậy, cũng tại Đông Nam Á, các thương nhân Bugis trong khu vực Đông Nam Á nổi tiếng bởi kỹ năng đi biển và kiến thức về tuyến đường hải hành, góp phần đưa gia vị, ngọc trai, gốm sứ và các sản phẩm khác xuyên suốt từ quần đảo Indonesia đến Đông Á. Đến cuối thời cổ đại, những mạng lưới giao thương trên biển đã phủ khắp Địa Trung Hải và Ấn Độ Dương, kết nối các vùng đất tưởng như xa xôi, không liên quan thành một hệ thống sinh hoạt kinh tế, văn hóa, tương tác chặt chẽ, mở ra những nhịp điệu trao đổi hàng hóa, con người và tư tưởng. Từ những con tàu buồm mong manh vượt sóng gió và bão tố, nền kinh tế toàn cầu đầu tiên bắt đầu manh nha hình thành, đặt nền móng cho sự kết nối giữa các nền văn minh. Giao thương trên biển thời cổ đại không chỉ là câu chuyện của thương mại mà còn là minh chứng cho khát vọng vươn lên, khai phá và hợp lực cùng nhau của nhân loại.